kính chào khán thính giả của CFDV Channel. Chúng tôi Ngọc Tuyết hiện đang có mặt tại Quốc hội Hoa Kỳ, khởi đầu cho ngày vận động nhân quyền cho Việt Nam ngày 29 tháng 6 2017. Trong ngày hôm nay, các phái đoàn đến từ 15 tiểu bang sẽ tiếp xúc tổng cộng 40 dân biểu và 30 thượng nghị sĩ hoặc các nhân viên lập pháp của họ. Song song, buổi họp khoáng đại được tổ chức vào buổi sáng với sự tham gia của các giới chức Bộ Ngoại giao, Ủy hội về tự do tôn giáo quốc tế và Quốc hội Hoa Kỳ và đại diện một số tổ chức nhân quyền Hoa Kỳ và quốc tế. Theo ban tổ chức, trọng tâm của cuộc vận động năm nay là khai thác các biện pháp chế tài thuộc các đạo luật nhân quyền mà Quốc hội thông qua vào cuối năm ngoái. Các mục tiêu cụ thể của cuộc vận động bao gồm vận động Bộ Ngoại giao đưa Việt Nam vào danh sách quốc gia cần phải quan tâm đặc biệt CPC bị đàn áp tôn giáo một cách nghiêm trọng, kêu gọi hành pháp chế tài luật Magnitsky toàn cầu, các giới chức chính quyền Việt Nam là thủ phạm đàn áp nhân quyền nghiêm trọng, đòi hỏi Việt Nam trả tự do cho gần 100 tù nhân tôn giáo và các tù nhân lương tâm nói chung, báo động Tổng thống Trump hình ảnh hoen ố về đàn áp tôn giáo tại thành phố Đà Nẵng, nơi sẽ diễn ra tổ chức hội nghị thượng đỉnh APEC năm 2017. Vận động Quốc hội thông qua luật nhân quyền cho Việt Nam. Để chuẩn bị cho cuộc vận động, BP SOS đã hoàn tất 7 danh sách đề nghị chế tài khoảng 180 giới chức chính quyền Việt Nam và danh sách gần 100 tù nhân tôn giáo. Trong cuộc vận động Quốc hội năm nay, nạn dân oan bị cướp đất tại Việt Nam được quan tâm đặc biệt. Điển hình là 16 gia đình giáo dân cồn dầu là công dân hoặc thường trú nhân Hoa Kỳ đã gửi thơ ngỏ để báo động Tổng thống Donald Trump về sự phản cảm có thể dấy lên trong dư luận nếu Hội nghị Thượng đỉnh Hợp tác Kinh tế Á Châu-Thái Bình Dương năm nay được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng và tại khu nghỉ dưỡng cao cấp Intercontinental Đà Nẵng Sun Resort. Tòa Bạch Ốc đã công bố là Tổng thống Trump sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh này vào trung tuần tháng 11 năm nay. Bức thư ngỏ kêu gọi Tổng thống Trump đảm bảo rằng hội nghị thượng đỉnh APEC không diễn ra tại Đà Nẵng và không dùng bất cứ cơ sở nào của Sun Group, tập đoàn mặt trời, để tránh tạo ngộ nhận rằng chính phủ Hoa Kỳ dung túng cho các hành vi đàn áp tôn giáo, tra tấn giết người và cướp đất của chính quyền Đà Nẵng trong suốt bao nhiêu năm qua. Từ tháng 5 2010, chính phủ Đà Nẵng đã dùng các biện pháp bạo lực tra tấn bắt bớ tù đầy để trừng phạt các giáo dân kháng cự lại chính sách giải tỏa trắng giáo xứ Cồn Dầu, một giáo xứ Công giáo toàn tòng, nay đã gần 150 tuổi. Hơn 100 giáo dân Cồn Dầu đã bị thương tích, trên 60 người bị bắt và tra tấn nhiều ngày, 6 người bị bỏ tù, 1 người bị đánh đến chết. Vì sợ hãi, nhiều giáo dân đã chấp nhận di dời khỏi quê cha đất tổ. Trên 110 giáo dân đã phải chạy sang Thái Lan lánh nạn và phần lớn đã được Hoa Kỳ nhận định cư tị nạn. Tuy nhiên, 93 gia đình vẫn quyết tâm ở lại Cồn Dầu để bảo vệ giáo xứ của họ. Tình trạng người dân bị tra tấn và sát hại trong đồn công an ngày càng nhiều và nghiêm trọng. Chị Nguyễn Thị Mỹ Phượng, chị ruột của anh Nguyễn Hữu Tấn, tín đồ Phật giáo Hòa Hảo, bị chết tại trại tạm giam của Sở Công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã có mặt tại Quốc hội Hoa Kỳ cùng với phái đoàn Georgia để vận động cho nhân quyền tại Việt Nam hôm nay. Tường trình trực tiếp từ Quốc hội Hoa Kỳ, Ngọc Tuyết, CFTV Channel. Xin kính chào quý vị.